Mới đây tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành thanh tra Việt Nam 23 tháng 11 năm 1945, 23 tháng 11 năm 2015. Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải, đại diện thanh tra một số Bộ Công an, Tài chính, Giao thông Vận tải, Giáo dục cũng tham gia lễ kỷ niệm. Trong 5 năm qua, thanh tra ngành công thương đã tiến hành 2.069 cuộc thanh kiểm tra, phát hiện và kiến nghị thu hồi 66 tỷ 966,8 triệu đồng, xử lý đối với 510 đối tượng vi phạm. Bên cạnh đó, thanh tra bộ còn thực hiện 11 cuộc thanh kiểm tra đột xuất, phát hiện các sai phạm về kinh tế là 4.754 triệu đồng và thu hồi được 3.853 triệu đồng. Trong quá trình hoạt động, thanh tra bộ đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để xử lý các vụ việc thuộc phạm vi quản lý nhà nước của ngành công thương. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đã biểu dương khen ngợi những thành tích xuất sắc của thanh tra Bộ Công Thương đã đạt được trong thời gian vừa qua. Thanh tra bộ đã tích cực thực hiện triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, nỗ lực phấn đấu, giành được nhiều thành tựu quan trọng. Nổi bật là hoạt động thanh tra đã gắn với hoạt động quản lý nhà nước của ngành công thương và phục vụ hiệu quả quản lý nhà nước. Thứ trưởng chỉ đạo trong thời gian tới, thanh tra Bộ Công Thương cần tập trung làm tốt một số vấn đề như xây dựng và hoàn thiện thể chế thanh tra khiếu nại tố cáo, chủ động thanh tra theo kế hoạch, nắm rõ tình hình, thanh tra đột xuất kịp thời, phù hợp với thực tiễn, kiến nghị sửa đổi và bổ sung cơ chế chính sách cho phù hợp. Ngoài ra, trong công tác phòng chống tham nhũng cần có giải pháp đồng bộ tiến hành quyết liệt hơn, đẩy mạnh công tác xây dựng nội bộ, không ngừng học tập, nâng cao trình độ chuyên môn, tích lũy kinh nghiệm, nâng cao trình độ lý luận nghiệp vụ. Nhân dịp này, thay mặt Bộ trưởng Bộ Công Thương, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công Thương cho 10 tập thể và 17 cá nhân thuộc thanh tra bộ đã có thành tích xuất sắc trong công tác thanh tra trong thời gian qua.